Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu về Archicad 27. Có lẽ đây là buổi đầu tiên mình giới thiệu về Archicad 27. Đây là một phiên bản cập nhật khá nhiều tính năng mới. Đầu tiên có nghĩa là về cái tốc độ hiển thị. Ở đây các bạn có thể thấy là cái tốc độ hiển thị của Archicad 27 nó đã nhanh hơn rất nhiều. Thứ hai, đó là các cái tính năng chính được thay đổi hoàn toàn. Đó là tính năng MI. Bây giờ chúng ta sẽ chỉ vẽ các cái đường ống nước một cách đơn giản như thế này thôi. Đó, ok. Sau đó thì chúng ta sẽ thêm các đường ống nước ở bên cạnh. Ok. Sau đó thì bạn có thể kéo nó ra thành cái Y như thế này. Thì đây là một cái tính năng khá là mới. Chúng ta có thể chỉnh sửa đường ống ở đây. Nó sẽ tự động nó chuyển thành một cái contour và một cái core ở đây như thế này. Nhưng những cái này chúng ta đều có thể chỉnh sửa được để chúng ta ra được một hệ thống tự động dạng như này. Thì cách vẽ ở đây thì nó đã làm cho chúng ta tập trung hơn nhiều vào thời gian để thiết kế, thời gian để vẽ nó sẽ giảm thiểu đi. Đấy, chúng ta sẽ tập trung nhiều hơn vào cái sơ đồ hệ thống mạng lưới của chúng ta với các bạn làm MI. Và các hệ thống thông gió rồi máng cáp rồi ống mềm cũng như thế cả, cũng như thế. Đây là một tính năng được thay đổi hoàn toàn. Tuy nhiên thì ở trong cái phần thống kê nước như thế này thì mình đã tìm mọi cách thì mình vẫn chưa thể thống kê được. Có nghĩa là với Archicad mới thì người ta chưa đẩy các cái thông số property để cho chúng ta có thể thống kê được. Hy vọng các bạn cập nhật mới thì sẽ có cái này. Tiếp theo đó là các cái tính năng hơi vô bổ một tí. Với các bạn chuyển từ Revit sang thì nó sẽ có thể là nó sẽ có ích, đó là Enable Distance Guide. Enable Distance Guide thì chúng ta khi chúng ta đặt một đối tượng thì các bạn có thể thấy là nó sẽ có thêm những cái đường kích thước ở đây, và khi các bạn kích vào đây các bạn hoàn toàn có thể chỉnh trực tiếp luôn trong này. 1700 dạng như thế này, 900. Cái này thì với các cái công cụ cửa cũng thế. Đó. Ok, đây là tính năng mới. Tiếp theo đó là một tính năng khá là visual. Cái này thì hơi còn vô bổ hơn một chút. Thì với cái Enable Physics Based Rendering in 3D này thì các bạn hoàn toàn có thể xem mô hình của chúng ta ở dạng render, pre-render, giống như các phần mềm 3D mới bây giờ. Đấy, chúng ta sẽ có một dạng như là giò tia, ray trace trực tiếp ở trong mô hình. Nó hơi khá giống với mô hình game. Chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh những cái này bằng sunlight. Giả sử đây chẳng hạn. Đó, chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh để cho nó sáng hơn. Và sunlight, ambient light. Đó, sáng hơn một chút, kiểu như này. Với cái mô hình dạng như này thì chúng ta vẫn thiếu những cái đường nét bo ở dạng cơ bản. Thế nên mình thường mình sẽ và có thể là với những cái mô hình nặng thì nó sẽ rất là nặng, thì mình sẽ tắt đi. Để dạng này thì dễ chỉnh sửa hơn rất nhiều. Đây là đối với mình. Tiếp theo đó là những cái đối tượng của chúng ta nó nâng cấp ở trong GDL. Cái này thì mình thấy là hữu ích. Đó là một cái trình soạn thảo code mới trực quan hơn. Nó không còn là những cái chữ số đen ở trên nền trắng đơn điệu nữa, mà nó đã được highlight
thành những cái màu phân biệt rõ ràng dành cho các cái sub, các cái lệnh và các những cái biến. Đó, ok, cái này rất là hay. Chúng ta có thể chuyển chế độ sáng, chế độ tối ở luôn trong này. Thì với cái trình soạn thảo mới này thì chúng ta sẽ không phải dùng những trình soạn thảo ở bên ngoài nữa. Chúng ta sẽ có thể soạn thảo trực tiếp ở trong này luôn. Ngoài ra thì có thêm những cái lệnh khá là hay, ví dụ như là đây chúng ta thể di chuyển nhanh đến những cái lệnh mà nó dành cho chính bản thân cái khối đậy. Ví dụ đây 3D chẳng hạn. Đó, sẽ tự tìm ra những cái lệnh trực tiếp thể hiện cái khối đấy ở trong 3D hoặc là 2D như này, climbing. Tiếp theo đó là những cái lệnh command. Đó, nó được nâng cao, nó được nâng cấp hơn rất nhiều so với cả cái trình soạn thảo ở trong ArchiCAD 26 cũ. Ok, thì đây là một cái nâng cấp khá là đáng kể đối với mình. Tiếp theo đó là tính năng Design Option. Chúng ta sẽ vào Document, Design Option. Với Design Option thì chúng ta sẽ có thể hoàn toàn tạo ra thành những cái phương án ngoài phương án chính của chúng ta, Main Modern Only. Chúng ta sẽ thêm những phương án chỉnh sửa, thêm tường chẳng hạn. Ok, khi mà chúng ta sẽ thêm một cái bức tường ở đây chẳng hạn, chúng ta tạo thành một phương án thứ hai cho nó. Rồi, ok, các bạn thêm vào trong cái option thêm tường này. Thì khi các bạn bật lên thì đây là nó là một phương án so sánh. Các bạn hoàn toàn có thể tăng giảm độ mờ đục của nó. Custom dạng này. Đó. Khi bật lên trên 3D, không nhìn 3D, chúng ta cũng sẽ hoàn toàn có thể bật lên hoặc tắt đi. Khi mà chủ đầu tư người ta đã duyệt và người ta muốn thêm phương án này vào thì các bạn chỉ cần kích vào cái phần thêm tường và các bạn apply make là xong. Ok, khá là hay. Đó. Với những cái khác thì chúng ta có cái phần các cái phần dạng như này. Khi mà các bạn di vào đây thì nó sẽ hiện lên một cái preview Bricks Tool đấy, và những cái này nó đã được gom lại thành những cái giống như ở trong các cái giao diện chỉnh sửa dành cho surface và building material rồi. Đã được rồi, đã có. Nhìn giao diện thì nó cũng đẹp hơn được một chút, trực quan hơn, khá ổn. Rồi, giao diện thì nó đã bắt đầu nó thống nhất hơn được rồi, khá là thống nhất, nhìn rất là dễ chịu, nó không còn bị loạn nữa. Thì đây là những tính năng mới ở trong ArchiCAD 27. Mình nghĩ thì cái này là bản cập nhật rất là mới này. Và cái này rất là đáng tiền. Tuy nhiên thì bản thống kê của nó vẫn chưa được ổn, chưa có. Hy vọng trong các bản mới thì hoặc là trong các bản cập nhật mới nữa sau này thì Graphisoft sẽ cập nhật thêm cái tính năng này để cho nó hoàn thiện. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.